Internet là một nơi đầy rẫy những mặt tối, nhưng có lẽ ít ai ngờ được rằng nó có thể trở thành một sân khấu cho tội ác tàn bạo. Vào tháng 12 năm 2020, tại Moscow, Nga, streamer Stas Replay đã phát sóng trực tiếp cảnh anh ta bạo hành, bỏ mặc bạn gái mình trong tình trạng nguy kịch, dẫn đến bi kịch thương tâm của cô. Tất cả chỉ vì số tiền ủng hộ ít ỏi $1.000 từ một người xem ẩn danh. Đây không chỉ là một vụ án mạng thông thường, đây là câu chuyện về cách Internet có thể biến con người thành quái vật, và là hồi chuông cảnh tỉnh về sự nguy hiểm của trash streaming. Các bạn đang theo dõi kênh Văn Tùng Siêu Kỳ Án. Hôm nay, chúng ta sẽ cùng nhau bước vào thế giới đen tối của trash streaming, livestream rác, nơi cuộc sống bị định giá bằng lượt view. Ngay bây giờ, mời các bạn bắt đầu theo dõi diễn biến của vụ án này. Câu chuyện hôm nay sẽ đưa chúng ta đến trung tâm của nước Nga, thủ đô Moscow. Trái ngược với mật độ dân cư đông đúc, Moscow lại có tỷ lệ tội phạm tương đối thấp. Một phần lý do quan trọng là hệ thống giám sát an ninh dày đặc, với hơn 170.000 camera được lắp đặt khắp thành phố. Điểm đặc biệt là toàn bộ hệ thống này được trang bị công nghệ nhận dạng khuôn mặt tiên tiến, có khả năng xác định danh tính, giới tính, độ tuổi của một người chỉ trong tích tắc. Hệ thống camera này bao phủ hơn 95% các tòa nhà chung cư và khu vực công cộng. Tuy nhiên, có một thực tế đáng buồn là những tội ác nghiêm trọng nhất thường diễn ra sau những cánh cửa đóng kín, trong không gian riêng tư của mỗi gia đình. Và vụ án chúng ta sẽ tìm hiểu hôm nay, không may cũng nằm trong số đó. Tại một khu chung cư bình thường ở phía bắc Moscow, một cặp đôi trẻ đang chung sống. Stanislav Reshetnikov được biết đến với cái tên Stas Replay. Trong video này, chúng ta sẽ gọi anh ta là Stas, 30 tuổi, và bạn gái Valentina Grigorieva, hay còn gọi là Valia, 28 tuổi. Thông tin về quá khứ của cặp đôi này khá hạn chế. Được biết, Stas sống với bà ngoại cho đến năm 9 tuổi, và được những người xung quanh nhận xét là một cậu bé ít nói, có phần rụt rè. Sau khi tốt nghiệp trung học, anh ta vào đại học nhưng nhanh chóng rời ghế giảng đường ngay trong năm đầu tiên. Không có định hướng rõ ràng, Stas gia nhập quân đội và làm công việc sửa chữa máy tính. Không lâu sau, ở tuổi 29, Stas gặp Valia. Khác với Stas, Valia lớn lên tại một ngôi làng nhỏ ngoại ô Moscow. Cô được miêu tả là một cô gái năng động, tốt bụng và chu đáo. Tuy nhiên, khi trưởng thành, Valia bộc lộ một khía cạnh phóng khoáng hơn, thích tiệc tùng và vui chơi tại các câu lạc bộ ở các thị trấn lân cận. Để trang trải cho lối sống này, cô bắt đầu làm gái bán hoa, đăng quảng cáo trực tuyến để tìm kiếm khách hàng. Năm 2020, Valia chuyển đến Moscow và tiếp tục cuộc sống xoay quanh tiệc tùng, tình ái và rượu chè. Tại Moscow, Valia và Stas gặp nhau vào mùa hè năm 2020 và quyết định dọn về sống chung trong một căn hộ nhỏ do Stas thuê vào dịp Giáng sinh cùng năm. Thoạt nhìn mọi chuyện diễn ra bình thường như bao cặp đôi khác. Tuy nhiên, cách Stas trang trải chi phí thuê nhà lại chính là mấu chốt dẫn đến câu chuyện bi kịch mà chúng ta sẽ tìm hiểu hôm nay. Internet, với bản chất hai mặt của nó, vừa là cơ hội, vừa là thách thức. Nó mở ra vô vàn con đường mới cho ngành công nghiệp giải trí, trong đó phát trực tuyến streaming là một trong những hình thức phổ biến nhất. Streaming cho phép người xem tương tác trực tiếp với người phát streamer. Người có thể thực hiện bất kỳ hoạt động nào trước ống kính. Phát sóng trực tiếp khi chơi game hiện đang là loại hình phổ biến nhất. Tuy nhiên, còn rất nhiều nội dung khác mà streamer có thể thực hiện, từ sáng tạo nghệ thuật, thủ công cho đến đơn giản là tổ chức tiệc tùng. Phần lớn các streamer dựa vào nguồn thu nhập từ tiền donate của người xem. Điều này tạo ra áp lực phải liên tục làm hài lòng khán giả, dẫn đến việc streamer thường thực hiện các yêu cầu, đôi khi kỳ quặc, để đổi lấy tiền donate. Stas cũng không ngoại lệ. Khởi đầu với những video chơi game thông thường vào đầu những năm 2010, lòng tham đã dẫn Stas đến việc chấp nhận những yêu cầu ngày càng quá đáng từ người xem. Hệ quả là nội dung phát sóng của anh ta dần biến chất theo thời gian. Khán giả dần mất hứng thú với nội dung chơi game của Stas, một phần vì kỹ năng chơi game của anh ta khá kém. Họ muốn xem những nội dung giật gân khác lạ hơn. Vì vậy, Stas chạy theo đồng tiền, đã chuyển hướng sang thực hiện những trò lố lăng phản cảm trước ống kính. Các buổi phát sóng của anh ta hiếm khi diễn ra một mình. Stas thường mời bạn bè đến tham gia, tạo ra những cuộc trò chuyện, uống rượu và thực hiện các yêu cầu của người xem
để đổi lấy tiền donate. Những trò đùa này thường ngớ ngẩn, đôi khi tàn nhẫn. Trước khi gặp Valia, nạn nhân của những trò lố này thường là một người bạn của Stas, người dường như luôn là mục tiêu của sự chế giễu và lạm dụng. Valentin Sinyanichev không chỉ là người thiểu năng trí tuệ, mà còn là một người vô gia cư, sống phụ thuộc vào người khác về mọi mặt. Stas lợi dụng điểm yếu và chứng nghiện rượu của Valentin đã biến anh ta thành trò tiêu khiển trên sóng trực tiếp. Suốt năm 2010, Valentin thường xuất hiện trong các buổi phát sóng của Stas, nơi anh ta bị đối xử tệ bạc, bị hành hạ, trói buộc, ép ăn những thứ kỳ quặc. Tất cả chỉ vì một số tiền nhỏ, thường ít hơn $1, để mua thức ăn và rượu. Dù vậy, Valentin luôn khẳng định rằng anh ta tự nguyện tham gia vào những trò lạm dụng này. Có thể bạn sẽ ngạc nhiên khi biết rằng những buổi phát sóng trực tiếp kiểu này thuộc về một thể loại riêng khá phổ biến ở Nga, được gọi là trash streaming, phát trực tiếp rác. Trash streamer là những người thực hiện bất kỳ yêu cầu nào của khán giả, dù là bạo lực, kỳ quặc hay thậm chí lạm dụng, để đổi lấy tiền donate. Chính trong năm 2019, Stas đã chuyển hướng từ một streamer game bình thường sang một trash streamer. Số tiền donate mà anh ta nhận được trong thời gian này đủ để Stas từ bỏ công việc sửa chữa máy tính vào năm 2020. Mặc dù Valia dành tình cảm nghiêm túc cho mối quan hệ này, Stas dường như không đáp lại và luôn giữ thái độ mập mờ về tình trạng của họ. Điều này theo thời gian đã tạo ra những mâu thuẫn giữa hai người. Rượu xuất hiện thường xuyên trong các buổi phát sóng là một trong những nguyên nhân chính. Khi tỉnh táo, Valia là một người hòa nhã điềm tĩnh, nhưng khi say, cô trở nên ồn ào, thậm chí hung hăng. Stas rõ ràng không hài lòng với điều này. Tuy nhiên, anh ta vẫn chấp nhận, bởi vì những hành vi mất kiểm soát của Valia lại thu hút nhiều người xem và tiền donate hơn. Các yêu cầu từ khán giả ngày càng quá đáng. Cả Stas và người xem dường như ngày càng táo tợn hơn trong việc đối xử tệ bạc với Valia. Cô bị hành hạ, bị ném đồ vật vào người, thậm chí có lần còn bị Stas đập vỡ đĩa vào đầu. Valia thường xuyên bị ép uống rượu khi đã say xỉn, bị dội nước lạnh, ném trứng và tát vào mặt. Trong một trường hợp đáng kinh hãi, Stas đã xịt hơi cay vào mặt Valia chỉ vì một khoản tiền donate vỏn vẹn $1. Hành động nguy hiểm này diễn ra đột ngột, không hề có bất kỳ cảnh báo nào, khiến cô đau đớn cả về thể xác lẫn tinh thần. Tệ hơn nữa, Stas hoàn toàn không có sự tôn trọng hay bất kỳ ranh giới đạo đức nào đối với những người xung quanh, kể cả bạn bè, người quen và ngay cả bạn gái của mình. Chỉ cần có tiền, dù là số tiền nhỏ nhất hay yêu cầu có phi lý đến đâu, Stas đều sẵn sàng làm tất cả. Đôi khi một số khán giả lên tiếng phản đối hành vi sai trái của Stas. Tuy nhiên, những người ủng hộ Stas sẽ nhanh chóng phản bác lại, và bản thân Stas thường chỉ cười nhạo hoặc phớt lờ những lời chỉ trích. Điều đáng sợ hơn cả hành vi tàn nhẫn của Stas chính là sự cổ vũ tiếp tay của đám đông khán giả. Họ không chỉ dung túng mà còn khuyến khích những hành động ngày càng quá quắt của Stas. Stas Replay, vì tiền và lượt xem, đã hoàn toàn đánh mất nhân tính. Đến khi nào hắn ta mới dừng lại? Và nếu không có ai ngăn cản, hắn ta sẽ còn đi xa đến đâu? Câu trả lời thật đáng buồn sắp được hé lộ trước toàn cư dân mạng. Vào một buổi sáng tháng 12 năm 2020, cảnh sát Moscow nhận được nhiều cuộc gọi báo cáo về một vụ bạo lực gia đình tại ngôi làng Ivanovka. Các cuộc gọi đến dồn dập, tất cả đều miêu tả tình hình hỗn loạn tại một căn hộ ngoại ô. Ngay sau đó, có người gọi yêu cầu xe cứu thương đến hiện trường. Một trong số những người gọi đó chính là streamer Stas. Nhân viên y tế có mặt ngay sau khi trời vừa hửng sáng. Tuy nhiên, mọi chuyện đã quá muộn. Phía sau một tòa nhà gạch đỏ phủ đầy tuyết, họ tìm thấy Stas trong trạng thái hoảng loạn và Valia nằm bất động trên ghế sofa. Stas say xỉn, còn Valia thì lạnh ngắt, không có dấu hiệu của sự sống. Nhân viên y tế xác định Valia đã tử vong tại hiện trường. Stas liên tục hỏi lại, dường như không thể chấp nhận sự thật rằng Valia đã qua đời. Một nhân viên y tế đã mỉa mai đáp lại rằng Valia sẽ sớm tỉnh dậy và nhảy múa. Nhưng đằng sau câu nói đùa cay đắng đó là một bi kịch thật sự. Và điều đáng nói là toàn bộ sự việc đã được phát sóng trực tiếp trên Internet. Vậy, điều gì đã thực sự xảy ra trong căn hộ đó? Chuỗi sự kiện nào đã dẫn đến kết cục bi thảm của Valia?
Đêm định mệnh tháng 12 ấy bắt đầu như bao buổi tối khác. Stas, Valia và Marina, một người bạn chung, quyết định phát sóng trực tiếp buổi tụ tập của họ, cùng nhau uống rượu. Mọi chuyện ban đầu diễn ra khá bình thường. Cả ba ngồi trước máy tính, vừa uống vừa trò chuyện. Tuy nhiên, khi đêm dần buông xuống, Valia trở nên cáu kỉnh hơn. Căng thẳng giữa cô và Stas dường như ngày càng leo thang. Valia rõ ràng dành tình cảm sâu đậm cho Stas và mong muốn một mối quan hệ nghiêm túc. Nhưng Stas lại tỏ ra không mặn mà. Sự có mặt của Marina, người dường như khá thân thiết với Stas, càng khiến tình hình trở nên tồi tệ. Cuối cùng, hai người cãi nhau ngay trên sóng trực tiếp. Nguyên nhân của cuộc cãi vã, theo những gì được ghi lại, là do Valia không mang đủ rượu cho cả ba. Vì vậy, Stas yêu cầu cô đi mua thêm. Trong lúc Valia ra ngoài, Stas và Marina xích lại gần nhau hơn, trò chuyện vui vẻ. Khán giả theo dõi buổi phát sóng đã nhận ra và bình luận về điều này. Và khi Valia quay lại với chai rượu, cô cũng nhận thấy sự thay đổi đó. Khi đêm dần khuya và rượu đã ngấm, Valia than phiền rằng khán giả đã tìm thấy thông tin về việc cô từng làm gái gọi và để lại những bình luận tiêu cực, khiến cô mất khách. Mọi chuyện càng trở nên tồi tệ hơn khi Valia tát vào tay Stas. Stas đe dọa đáp trả: "Mày mà động vào tao lần nữa, tao sẽ đập vỡ mặt mày, hiểu chưa?" Marina chỉ biết đứng nhìn mọi chuyện diễn ra. Sự khó chịu của Valia tăng dần theo thời gian. Cô bắt đầu rút phích cắm camera, khiến Stas nổi giận. Mọi thứ càng lúc càng vượt tầm kiểm soát. Stas tiến lại gần Valia trong bếp. Valia, để tự vệ, đã rút dao ra. Sau một hồi giằng co, Stas giật được con dao, còn Valia tát vào lưng anh ta. Stas đáp trả bằng một cú đánh mạnh vào mặt Valia. Marina mang thức ăn cho Stas, nhưng Valia đã hất tung chiếc đĩa đi. Đúng lúc đó, một người xem donate $1.000, yêu cầu Stas đánh Valia và đuổi cô ra khỏi nhà. Rõ ràng Valia không đồng ý. Không chỉ vì thời tiết lạnh giá, cô còn lo sợ khi phải ở ngoài một mình. Trong cơn say, Valia ngã xuống ghế và rút ra một con dao bấm để tự vệ. Valia ngã khỏi ghế và tiếng va chạm cho thấy cú ngã không hề nhẹ. Stas có đỡ cô dậy, nhưng trước đó đã đánh vào đầu cô 2 lần. Sau đó, Valia bị đẩy mạnh, đập đầu vào bàn bếp. Quá ngán ngẩm với cảnh cãi vã, Marina gọi taxi ra về, để mặc Stas và Valia tự giải quyết. Trong khi đó, cuộc ẩu đả vẫn tiếp diễn, được phát sóng trực tiếp. Nhưng dường như Stas không hề bận tâm. Càng cãi vã, càng kịch tính, lượng người xem càng tăng. Đó là một thực tế đáng buồn. Người ta thường thích thú với những drama, đặc biệt là khi nó liên quan đến một cặp đôi say xỉn. Vậy, một kẻ hám tiền thô lỗ như Stas sẽ làm gì tiếp theo? Hắn ta nhận số tiền donate, lột đồ Valia, chỉ để lại đồ lót, rồi đuổi cô ra ngoài, bất chấp sự phản đối của cô. Hành động này không chỉ sỉ nhục Valia, mà còn đẩy cô vào tình thế nguy hiểm. Nhiệt độ đêm đó xuống tới -3 độ C. Valia van xin Stas dừng lại, nhưng hắn ta hoàn toàn phớt lờ. Stas đuổi Valia ra ngoài, bảo cô tỉnh rượu đi. Quay trở lại với buổi phát sóng trực tiếp, trong căn hộ ấm áp, Stas thản nhiên tiếp tục như không có chuyện gì xảy ra. Bên ngoài, tiếng Valia kêu cứu van xin được vào trong vẫn vọng lại. Nhưng cả Stas và những người xem khác đều phớt lờ. Suốt 15 phút đằng đẵng, Valia bị bỏ mặc trong cái lạnh cắt da cắt thịt, cho đến khi khán giả bắt đầu lên tiếng yêu cầu Stas cho cô vào. Thậm chí, Stas còn ra điều kiện chỉ mở cửa khi buổi phát sóng nhận thêm 50 lượt thích, và hắn đã đạt được con số đó. Cuối cùng Stas cũng đứng dậy, ra khỏi khung hình và kéo Valia vào trong. Nhưng Valia đã bất tỉnh, người lạnh ngắt. Giọng Stas run rẩy. Valia, chết tiệt, trông em như tiêu rồi. Thỏ con, tỉnh lại đi, nói gì đi chứ, anh lo quá. Anh không cảm thấy nhịp tim của em. Mọi người ơi, không có mạch đập, cô ấy tái nhợt và không thở. Đến lúc này, ngay cả những khán giả tàn nhẫn nhất cũng nhận ra mức độ nghiêm trọng của tình hình. Valia không còn là trò tiêu khiển nữa. Tính mạng của cô đang bị đe dọa. Nhiều người xem bắt đầu gọi điện báo cảnh sát. Stas bế Valia vào phòng, đặt cô nằm xuống ghế sofa. Sự hoảng loạn bắt đầu xâm chiếm hắn khi hắn nhận ra tình hình tồi tệ đến mức nào. Stas quay lại ghế, tiếp tục trò chuyện với khán giả, uống rượu và nghe nhạc,
mặc kệ Valia nằm bất động bên cạnh. Mãi đến khi trời hửng sáng, Stas mới gọi cấp cứu. Nhân viên y tế đến nơi không lâu sau đó, nhưng đã quá muộn. Valia được xác định đã tử vong tại hiện trường. Stas ngay lập tức bị cảnh sát Moscow bắt giữ và tạm giam trong 48 giờ. Thi thể của Valia được đưa đi khám nghiệm. Mặc dù ban đầu nhiều nguồn tin cho rằng Valia tử vong vì hạ thân nhiệt do bị nhốt bên ngoài, kết quả khám nghiệm tử thi sau đó kết luận nguyên nhân tử vong là do chấn thương sọ não. Những bằng chứng từ buổi phát trực tiếp đã chứng minh cho kết luận này. Trong suốt buổi tối, Valia đã nhiều lần bị đập đầu, một lần khi ngã khỏi ghế, vài lần do Stas trực tiếp đánh, và một lần nữa khi bị hắn đẩy vào bàn bếp. Kết quả khám nghiệm cho thấy các vết bầm tím trên mặt và mô mềm trùng khớp với lời khai của Stas về việc đã hành hung Valia nhiều lần trong đêm. Ban đầu, Stas tỏ ra hối hận, nhưng thái độ của hắn thay đổi một cách đáng ngờ chỉ sau một đêm. Stas nhanh chóng phủ nhận trách nhiệm về sự ra đi đột ngột của Valia, thay vào đó đổ lỗi cho việc cô bị đột quỵ sau khi bất tỉnh. Dường như luật sư đã khuyên hắn ta rằng những gì không chứng minh được thì có thể chối bỏ. Vụ việc của Valia được phát sóng trực tiếp đã gây chấn động dư luận Nga và sau đó lan rộng ra toàn thế giới. Tuy nhiên, mỗi kênh tin tức lại đưa tin theo một chiều hướng khác nhau. Trong các phiên tòa, Stas thể hiện thái độ mâu thuẫn. Khi thì ca ngợi Valia là người bạn thân thiết, tốt bụng và trung thành, khi thì lại chỉ trích cô là gái gọi nghiện ngập. Hắn ta một mực khẳng định vụ việc của Valia là không thể tránh khỏi, dù hắn có liên quan hay không, và rằng hắn chỉ là một người tốt bụng đang cố gắng giúp đỡ cô, nhưng cô đã mất kiểm soát. Gia đình Stas ra sức bảo vệ hắn. Mẹ hắn thậm chí còn so sánh hắn với một chú mèo con vô hại. Tuy nhiên, những lời bào chữa này khó có thể thuyết phục khi chính những video phát trực tiếp của Stas đã tố cáo hành vi của hắn. Vào tháng 4 năm 2021, bản án cuối cùng được tuyên, nhưng nhẹ hơn nhiều so với dự đoán ban đầu. Không có bằng chứng trực tiếp chứng minh Stas cố ý sát hại Valia, và khoảng thời gian giữa hành động bạo lực của hắn và sự ra đi của cô cũng được tính đến. Theo luật pháp Nga, tội danh của Stas đã được giảm nhẹ. Mặc dù bằng chứng video và báo cáo điều tra cho thấy rõ Valia bị chấn thương sọ não nghiêm trọng do hành động của Stas, nhưng hắn chỉ bị kết tội cố ý gây thương tích nghiêm trọng, dẫn đến chết người do sơ suất. Stanislav Ryazhenikov bị kết án 6 năm tù giam trong một nhà tù an ninh nghiêm ngặt. Một bản án được xem là khá nhẹ so với mức án tối đa 15 năm cho tội danh ban đầu là ngộ sát. Vụ án của Stas đã thu hút sự chú ý rộng rãi của công chúng và buộc chính phủ Nga phải xem xét lại tính hợp pháp của trash streaming, một hiện tượng trước đây gần như không được quan tâm. Đến tháng 12 năm 2023, một dự luật đã được đưa ra thảo luận nhằm trừng phạt những người tạo ra các buổi phát sóng trực tuyến rác mang tính chất lạm dụng. Tuy nhiên, đến thời điểm hiện tại, dự luật vẫn chưa được thông qua. Bạo lực gia đình ở Nga vẫn chỉ bị coi là một tội nhẹ. Valia cùng với nhiều người khác đã trở thành nạn nhân của hình thức giải trí vô nhân đạo này. Dù cuộc đời ngắn ngủi và đầy sóng gió, Valia vẫn được nhớ đến là một người phụ nữ tốt bụng, ngọt ngào và có ước mơ trở thành diễn viên. Một hình ảnh hoàn toàn trái ngược với bi kịch thương tâm mà cô phải gánh chịu. Và kẻ đã cướp đi sinh mạng của cô, cướp đi những năm tháng tương lai của cô, chỉ phải trả giá bằng 6 năm tù. Mong rằng một ngày nào đó, gia đình Valentina sẽ tìm thấy công lý, dù cho bản án này có lẽ chưa thể mang lại điều đó. Còn bạn nghĩ gì về vụ án này? Liệu Stas có đáng phải nhận một bản án nặng hơn? Và bạn có suy nghĩ gì về hiện tượng trash streaming? Hãy chia sẻ suy nghĩ của bạn trong phần bình luận bên dưới. Video của chúng ta đến đây là kết thúc. Chúc các bạn luôn mạnh khỏe, bình an và nhớ quan tâm đến những người xung quanh. Xin chào và hẹn gặp lại.